Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Dojin. Các bạn thân mến, Daddy Darling là một bộ phim khai thác tình dục năm 1970 của Mỹ và Đan Mạch do Joseph Sano làm đạo diễn. Bộ phim kể về Katia sống một mình với người cha quá vợ và hai người họ có một tình cảm sâu sắc. Một ngày nọ, cuộc sống bình dị của Katia vĩnh viễn tan vỡ khi Katia chứng kiến cảnh cha và mẹ kế trên giường. Cảnh tượng gây sốc đã khiến Katia bỏ trốn. Bị bỏ rơi bởi tất cả những người thân yêu với cô, Katia đã lên kế hoạch giành lại sự chú ý của cha mình bằng cách làm xấu mắt mẹ kế của cô. Katia sẽ làm điều đó như thế nào? Và cô ấy sẽ đi được bao xa? Bộ phim có sự tham gia của các diễn viên Haley Louis, Gio Peche, Ole Winbot, Lai Henningsen và Soren Somberg. Sau đây chúng ta cùng tìm hiểu cốt truyện của bộ phim. Katia Holmquist, một cô gái trẻ người Đan Mạch, quyến rũ và đầy cám dỗ, sống một mình với người cha quá vợ của mình, với những ý tưởng mới mẻ về tình cha con bên nhau. Tuy nhiên, Katia không hề hay biết cha cô đã tìm thấy một người phụ nữ bằng tuổi mình và thỏa mãn nhu cầu ở bên. Chẳng bao lâu sau, ông tái hôn. Vì vậy, ông thực sự không cần Katia chia sẻ sự ấm áp của mình. Điều này làm Katia rất thất vọng và tỏ ra ghen tị. Cô cố gắng làm mọi thứ để giành lại sự chú ý từ cha mình bằng cách cố tình làm xấu mặt mẹ kế của cô ấy. Khi mọi động tĩnh trong gia đình réo lên vì ghen tuông, thù hận, trả thù, và để chống lại những điều đó, cũng như để tạo sự hiểu lầm và âm mưu làm cha cô phải ghen tuông, Katia quyết định quyến rũ người mẹ kế mới đầy quyến rũ và thông cảm của cô ấy. Tuy nhiên, khi chứng kiến sự thân mật của họ, cô đã bị sốc và hiểu rằng kế hoạch của mình đã thất bại. Không từ bỏ, Katia cố gắng chăm chút cho bản thân và xuất hiện trong một bộ đồ gợi cảm, có ý định quyến rũ cha cô vào một buổi đêm. Tuy nhiên, cha cô khước từ những ý định táo bạo của cô. Ông cười khúc khích, nói với cô rằng bộ quần áo được may để mặc trong tuần trăng mật và giục Katia đi ngủ. Katia trở về phòng và tưởng tượng ra mối quan hệ tình dục ảo với cha mình. Và sau khi người cha già thân yêu từ chối những tiến bộ táo bạo của cô trong cuộc sống thực, Katia đã chuyển hướng sang các mối quan hệ với nhiều người khác. Cũng không nhiều trong số những cuộc gặp gỡ này thực tế đến mức tin cậy hay đáng tin cậy. Sau đó bộ phim ít nhiều sụp đổ với những cảnh tình dục ngô nghê, chẳng hạn như Katia đánh mất trinh tiết của mình với Lark, người bạn trai hiếu học của bạn thân nhất của cô ấy, và có trải nghiệm đồng tính nữ đầu tiên trong mối quan hệ Tây Ba với nữ họa sĩ Lena và người mẫu khỏa thân xinh đẹp Tanya của Lena. Dù sao đi nữa, sau cú lộn xộn cuối cùng này, Katia được nhìn thấy đang thu dọn túi xách và thất vọng bước xuống những con đường ướt mưa của Copenhagen, một mình không rõ điểm đến. Giống như hầu hết các bộ phim của Joseph Stano, ít nhất bộ phim này trông rất đẹp và diễn xuất cũng trên mức trung bình đối với phim khiêu dâm nhẹ nhàng. Biên kịch, đạo diễn Joseph Stano mang đến một trong những phương pháp điện ảnh tâm lý thẳng thắn, trung thực và thông minh theo phong tục của ông về tình dục và ham muốn của con người. Chủ đề nhạy cảm của Loạn Luân nói riêng được xử lý một cách trang nhã và chu đáo đáng ngưỡng mộ. Hơn nữa, những cảnh quan hệ tình dục ướt át thực sự gợi tình nhưng không bao giờ trở nên quá thô tục hoặc tục tĩu. Trọng tâm bộ phim này là một câu chuyện về tuổi mới lớn, về sự trưởng thành về mặt cảm xúc và thức tỉnh tình dục của một cô gái tuổi teen. Cốt truyện có thể hơi quen thuộc, nhưng nó vẫn thấm thía và hấp dẫn như nhau nhờ diễn xuất đồng đều từ dàn diễn viên có năng lực và Sano nắm chắc kịch bản. Louis rất ấn tượng trong bộ phim đầu tay của cô ấy. Nhân vật Katia của cô ấy được cho là 19 tuổi và trông khá giống Eva Allen trong Candy. Cô ấy có sự kết hợp của một thân hình mảnh mai, nữ tính giống như một con búp bê. Toàn bộ bộ phim phụ thuộc vào các đặc điểm thể chất của cô ấy. Cô ấy cũng không thể hành động. Cô ấy dường như chỉ lăn lộn một chút trong giấc ngủ. Đây là một trong những bộ phim đầu tiên của Joseph Stano cùng với kỹ thuật quay phim thời điểm đó. Vì vậy có thể nó chưa được hoàn hảo. Chất lượng hình ảnh khá tệ. Có những câu thoại chạy xuyên suốt toàn bộ bộ phim và nó trở nên rất tệ ở một số điểm. Âm thanh nhỏ và tăng giảm âm lượng một cách bất ngờ. Màu sắc buồn tẻ. Cốt truyện ít ý nghĩa và diễn xuất thực tế là không có.
Những bản nhạc da diết và nổi loạn của Mỹ thời bấy giờ đã mang đến những màn biểu diễn nhiệt tình hơn, ngay cả khi chúng không có kỹ thuật hơn hay được viết tốt hơn. Mặc dù vậy, bản thân tôi thấy bộ phim này khá thú vị. Một bộ phim truyền hình chắc chắn và cảm động, nhưng thực sự nó chỉ dành cho những người hâm mộ của Joseph Zano, nhưng chỉ để hoàn thành bộ sưu tập của họ. Ok, cảm ơn các bạn đã theo dõi. Tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo.